Chiến tranh luôn thay đổi theo công nghệ. Mỗi thời đại đều có một loại vũ khí làm thay đổi cục diện chiến trường. Khi thuốc súng xuất hiện, chiến trường biến đổi. Khi máy bay ra đời, bầu trời trở thành mặt trận. Khoa học công nghệ luôn định hình cách con người tổ chức và tham gia chiến đấu. Hôm nay một cuộc chuyển đổi khác đang diễn ra, nhỏ hơn, rẻ hơn nhưng cực kỳ thông minh và hiệu quả. Đó là drone chiến đấu. Drone chiến đấu, hay còn gọi là Unmanned Combat Aerial Vehicle, là máy bay không người lái có khả năng trinh sát, theo dõi, tấn công mục tiêu và hỗ trợ chiến thuật. Không cần phi công trong buồng lái, không cần đường băng dài. Một chiếc drone có thể được điều khiển từ trung tâm chỉ huy cách xa hàng trăm, thậm chí hàng nghìn km. Mọi dữ liệu từ chiến trường được truyền về chính xác và liên tục theo thời gian thực. Trong quá khứ, vũ khí trên không chủ yếu nằm trong tay các quốc gia sở hữu máy bay chiến đấu đắt đỏ như F-35 Lightning II. Một chiếc tiêm kích hiện đại có giá từ vài chục triệu cho đến hàng trăm triệu đô. Theo đó là chi phí vận hành và bảo dưỡng cực kỳ lớn, nhưng drone đã thay đổi quy tắc này. Một drone quân sự, hình sự có thể rẻ hơn hàng trăm lần, nhưng vẫn mang theo cảm biến, camera hồng ngoại và vũ khí chính xác. Hơn nữa, một chiếc drone giá rẻ có thể bay hàng chục giờ liên tục để quan sát chiến trường. Chi phí khai thác và vận hành cũng thấp hơn tiêm kích rất nhiều lần. Một ví dụ nổi tiếng là drone Bayraktar TB2 của Thổ Nhĩ Kỳ, có thể bay ở độ cao 7.300 m liên tục trong 27 giờ. Từ độ cao lớn, drone có thể quan sát tổng thể và theo dõi mục tiêu chính xác. Sau đó, tấn công mục tiêu bằng tên lửa dẫn đường. Trong nhiều cuộc xung đột hiện đại, nó đã trở thành một công cụ chiến thuật cực kỳ hiệu quả. Nhưng bước tiến lớn nhất của drone không chỉ là khả năng tấn công, đó là khả năng quan sát liên tục. Hãy tưởng tượng hàng trăm chiếc drone nhỏ bay phía trên chiến trường, mỗi chiếc truyền hình ảnh trực tiếp. Trên chiến trường truyền thống, việc tìm thấy mục tiêu thường khó hơn rất nhiều so với việc tiêu diệt nó. Drone giải quyết vấn đề này bằng cách biến bầu trời thành một mạng lưới cảm biến bay. Hàng chục drone có thể bay phía trên chiến trường cùng lúc. Những dữ liệu này sẽ được máy tính tổng hợp lại, thể hiện chi tiết từng mục tiêu. Thông tin này sẽ giúp cho pháo binh tấn công mục tiêu chính xác hơn và là nền tảng cho chỉ huy chiến thuật về sau. Chiến tranh ngày nay đang trở thành chiến tranh dựa trên dữ liệu, và mỗi drone là một mắt xích trong chuỗi dữ liệu đó. Một bước tiến khác đang nổi lên, đó là drone cảm tử. Loại vũ khí này thường được gọi là loitering munition. Drone này mang theo một quả bom hoặc thuốc nổ. Nó bay trinh sát nhiều giờ quanh khu vực mục tiêu, luôn quan sát, gửi báo cáo và chờ thời điểm thích hợp. Sau đó nó lao xuống mục tiêu với độ chính xác cao. Một ví dụ là drone Shahed 1A36 do Iran phát triển. Nó có thiết kế đơn giản, chi phí thấp, có thể mang theo bom và bay xa hàng trăm km. Drone cũng tạo ra rất nhiều khó khăn và thách thức mới cho các hệ thống phòng không. Các hệ thống radar và phòng không vốn được thiết kế để phát hiện máy bay lớn hoặc tên lửa tốc độ cao, giờ phải đối phó với những mục tiêu nhỏ, chậm và bay thấp. Điều này thúc đẩy một cuộc chạy đua công nghệ đánh chặn mới. Thay thế cho hệ thống phòng không đắt đỏ phải dùng đến hàng chục tên lửa có giá hàng triệu đô một quả, chỉ để hạ một drone có giá vài chục nghìn đô. Các công nghệ mới như laser kết hợp trí tuệ nhân tạo đang được ưu tiên phát triển để đối phó với drone. Trong tương lai gần, drone có thể tiến thêm một bước nữa. Đó là hoạt động theo bầy đàn tự động. Hàng trăm drone phối hợp giống như một đàn côn trùng thông minh. Chúng chia sẻ dữ liệu, thay đổi đội hình và tìm về mục tiêu mà không cần điều khiển trực tiếp. Các nhà khoa học đang thử nghiệm việc điều khiển drone theo bầy đàn. Khi điều này trở thành hiện thực, chiến tranh có thể bước vào một kỷ nguyên hoàn toàn mới, không còn chỉ là xe tăng và máy bay, thay vào đó là mạng lưới robot bay, cảm biến thông minh và thuật toán gia quyện trong vài giây. Drone chiến đấu không chỉ là một vũ khí mới, nó đang thay đổi hoàn toàn phong cách chiến tranh phi đối xứng đang diễn ra trong thế kỷ 21. Công nghệ nhỏ bé này đang mở ra một câu hỏi lớn. Trong tương lai, chiến tranh sẽ do con người điều khiển hay do những cỗ máy bay thông minh? Quyết định.